Chào mừng các bạn đến với Overmore. Như các bạn vừa thấy thì Nhật vừa unbox một chiếc xe gravel của Marine. Nhắc đến gravel thì hiện nay đang là một cái phong trào rất là lớn trên thế giới. Để mà cái phục vụ cái nhu cầu gravel đang ngày càng lớn thì Marine đã mang ra có đến gần 10 mẫu xe gravel khác nhau để các bạn có thể lựa chọn phù hợp với nhu cầu của mình. Chiếc khung gravel mà Nhật vừa unbox mang tên là Marine Gestan 1. Thì khi mà Nhật unbox thì Nhật cảm thấy chiếc khung này như thế nào về mặt cảm quan lúc mới mở ra? Khi mà unbox chiếc khung này thì điều đầu tiên là màu sắc. Thì khung có màu sắc trắng kết hợp với họa tiết đỏ rất là trang nhã. Ngoài ra chất liệu khung bằng nhôm sẽ rất bền bỉ và chắc chắn. Phục trước làm bằng carbon mang đến cảm giác lái tốt và hấp thụ rung chấn tối ưu nhất. Tiếp sau thì mình với cả Nhật sẽ cùng build một chiếc xe gravel với chiếc khung mà Nhật vừa unbox chiếc Marine Gestan 1. Thế thì cái gravel nó là kết hợp của MTB và road, và khi mà build một chiếc khung gravel mình cảm thấy nó cũng rất là đơn giản và nó tận dụng được tối đa những cái bộ phận mà mình đang có. Như mà mình có ở đây thì là một chiếc vành full chrome carbon với vành và hub đều là của full chrome cả. Mình sẽ tối ưu hóa cái chi phí khi mà sử dụng những cái bộ phận cũ mà đang có, đó là một bộ group của Shimano với đùi đĩa là 105 và đề là Tiagra. Cái bộ chuyển động mà hoàn toàn thiên về road như thế được đặt từ trên một chiếc gravel thì Nhật thấy có như nào? Đó là điều rất bình thường. Bình thường đối với gravel, và bản chất nó là cái sự hòa trộn giữa các dòng xe, đúng không? Xe. Về cái tay lái thì mình sẽ sử dụng một chiếc ghi đông của Marine với stem là 700 và góc nghiêng là 7 độ. Về chiếc yên thì mình dùng một chiếc yên của Brook C15 bản là Grab, có rãnh ở giữa thì nó lại hơi thiên hướng của touring một chút, đúng không? Về cặp mà lốp mình sẽ sử dụng cặp lốp IRC Boken Plus, có nghĩa là chiếc lốp này là ở giữa là nhẵn và hai bên là có gai. Về cái xích thì mình sử dụng một bộ xích của KMC với vàng rỗng cả, thì nó sẽ chắc là ép cần một chút, đúng không? Một bộ vành carbon và một bộ xích rỗng, đó là những cái bộ phận mà tôi cố gắng để ép cân. Phanh thì tôi sử dụng cũ của Tiagra. Ngoài ra thì dây cuốn thì sử dụng dây cuốn của Shimano Pro. Có gì nữa không nhỉ? Hết rồi. Vâng. Vậy thì bắt đầu build thôi.
You whip up my appetite. Don't leave me here